cho tao nè hơi YouTube dắt này nhiều vô ai cái lắm hả nhom vô ta hết hồng câu nó ngò bơi anh ấy mang bông nhom xong tích á nè anh ấy mang tao cái nó có hết thôi hết cái mà nó vô mẹ con nó một mày còn con ăn vô bay mà con trong câu nhom bay ở ăn nó bay miệt bóng on là rách nó ly này vẫn vừa rách rách quá lên
không ăn mà tôi sạch. Bác ôm con trả không? Và mày nó mày thôi thôi chứ tao chơi muối trong đây muối